Chị phải tìm cách tiếp cận khác để chị ta mới có thể tin tưởng ở chị. Đây, cho nó nhỏ. Bác, chị thì cứ làm theo cái cách của cháu lúc nãy cháu bảo đấy. Anh đập ba cái này. Chị đang nghĩ bảo là không biết đi tìm nhiều ai giúp đỡ, mà may mà hôm nay gặp được em ở đây. Mai cháu nghỉ và cháu sẽ bắt xe lên để mà phối hợp với gia đình. Cháu à, cháu nhá. Cháu ạ. Hôm nay bác với lại chị lên đây lại báo với bọn cháu là vụ việc của anh Tư à? Vâng. À. Thế thì hôm nay cháu tên không ở đây à? Cháu. Không ở đâu bác ạ, hôm nay cháu trực thôi. À đây à? Anh Tuyên đi công tác rồi. À, thế giờ hôm nay là cháu trực đấy. Vâng. Cơ quan. Bác có gì bác cứ nói với cháu thì cháu sẽ tiếp thu và cháu sẽ truyền đạt lại cho anh Tuyên. Thế cháu ạ, để hôm nay chú cũng lên cơ quan với các cháu tức là đấy vừa cũng kể cái chuyện tức là của đứa con Tư ấy. Bây giờ hôm nọ cháu tin thế ấy, thì cháu cũng lên nhà báo rồi. Thế là cũng nói cái chuyện tức là đấy vì cái việc đứa con dâu ấy bây giờ nó đi sang bên đứa con Tư kia tức là bây giờ nó lại không cho. Thì hôm nọ kia anh Tuyên, cảnh sát Tuyên ấy lên nhà thì có bàn với gia đình bảo là cho em cải trang này, ngụy trang xong là vào đấy để điều tra xem. Nhưng mà em cũng cải trang rồi, đi vào đấy ở một thời gian rồi, nhưng mà cô gái kia thì bây giờ nó đuổi rồi, không cho em ở lại đấy. Nhưng mà hôm nay thì nó lên đây, là nó con lên đây để báo với các anh xem là các anh có cách gì không để giúp gia đình thêm. Đấy, trong quá trình chị đi nhà anh ta đấy thì chị có để lại cái gì lộ ra không? Thì em cũng không biết nữa, em cũng đang nghĩ là sợ cô ta nghi ngờ nên là mới đuổi em. Thì mấy hôm trước thì cô ta có lấy tiền để cho em đi chợ mua thức ăn, nhưng mà em đi một lúc xong là em nghĩ là quay về để theo dõi xem là có thấy cô ta làm gì không. Thì lúc quay về ấy, thì vì cô ta đóng kín cửa ấy, nên là em cũng lấy cái ghế để mà trèo lên để xem vào trong, nhưng mà cái cửa kia nó cũng kín ấy, với lại cao, xong là không trèo được. Em đứng đấy một lúc thì em cũng không biết là cô ta ở trong nhà ra, nên là đẩy cửa ra thì em cũng bị ngã ở cửa kia, mà cô ta cũng thấy em ở đấy nên là cô ta đuổi em đi luôn, không cho em ở đấy nữa. Em cũng không biết là liệu có bị lộ hay là cô ta có nghi ngờ gì không nữa. Thì thế này thì chắc là chị chưa bị lộ đâu. Cái này chắc là chị ta vô tình mở cửa đập chúng em thôi, chứ không phải là cô ta chắc là chưa nghi ngờ gì là em là về đấy theo dõi hoặc là làm cái gì đấy. Vâng, thì chắc là em cũng nghĩ như thế. Vì lúc cô ta mở cửa ra thì thấy em thì em cũng giải thích, cũng nói là làm tiền của cô ta rơi ấy. Tiền rơi nên là không có tiền mua thức ăn về, là em nghĩ là chắc là cô ta giận với lại khó chịu mà mới đuổi em đi. Em đang nghĩ như thế. Nhưng mà lúc đẩy chúng em ngã thì cô ta cũng đuổi em đi luôn à? Vâng. Em cũng giải thích một lúc là cô ta đuổi đi thì em cũng đi thôi, thì em không cho vào nhà thôi. thì em sợ ở đấy sinh sống nhiều thì cô ta càng nghi ngờ ấy, thì là cô ta đuổi thì em cũng đi, và em cũng về nhà và nói với bố.
Đứa cháu ạ, bây giờ bác cũng lên là cũng nói chuyện với cháu, tức là bây giờ cũng biết là con Tư nó ở đấy rồi, tức là bây giờ là con dâu đấy, thì là lên trên đấy là cũng tiếp cận, cũng là cũng được một thời gian, thế là lại lúc nãy con dâu vừa kể, tức là cái mở cửa không biết nó đứa cháu kia nó làm hay là nó tự nó là mở cửa ra là trúng. Đấy, tức là đấy là đứa cháu kia thì nó lại đuổi đứa con dâu về. Đấy, đứa con dâu về thì mới nói chuyện với ông là tình hình nó là như thế, thì đấy hôm nay tức là để báo lên lên, tức là đề nghị các cháu tức là để xem xét lại, xong là để cho con dâu lại đi tiếp cận tiếp xem nó như thế nào. Chị ạ, đến bây giờ theo chúng tôi đó thì chị muốn đi theo dõi thì chị phải tạo tình huống khác đi, đừng có đi lộ thế nữa, mình phải kín đáo một tí để mà theo dõi mới biết chính xác như thế nào. Vâng, bây giờ thì em với bố lên đây thì cũng muốn nói với các anh để các anh giúp xem là bây giờ phải làm cách nào để mà dựa vào đấy thì mới tiện theo dõi được. Chứ bây giờ hai bố con thì cũng không biết làm thế nào. Thế thì phải tính kế khác đấy, chứ, cho nó kín đáo đấy, chứ không phải là đi lộ thế này. Chắc chắn là nhà cái đứa kia sẽ nghi ngờ. Họ sẽ nghi ngờ và mình sẽ không tiếp cận được. Chị cho tôi hỏi là hôm nọ chị đã tiếp cận gia đình đấy như thế nào? Vâng, thì hôm nọ thì cũng em cũng cải trang là đi ngồi ở giường kia phải đi xin việc, không ai nhận, đi đâu xin cũng đuổi, xong là cô gái kia nó thương nên là nó nhận em về. Bây giờ chị phải tìm cách tiếp cận khác để chị ta mới có thể tin tưởng ở chị, thì chị mới tiếp cận được, thì chị mới biết là chị đấy với lại anh Tư như thế nào để được vào trong đấy ở là rất khó đấy, tại vì chị ta bây giờ chị ta cũng rất là cảnh giác đấy. Vâng, thì cô ta cũng cảnh giác lắm anh. Trong quá trình thì em ở đấy thì một thời gian thì cũng biết rồi, cô ta thì toàn đóng cửa, xong là để em ở ngoài kia thôi, cô ta còn không cho em vào trong nhà ngủ đâu. Em ngủ ở nhà, nếu mà lúc nào cô ta cần thì cô ta mới gọi em vào để dọn dẹp, gọi là nấu nướng lấy thức ăn vào để cho cô ta ăn thôi. Thế này thì chị bây giờ chị phải tính là thế nào, là chị không có nhà hoặc là không có chỗ ở nương tựa nữa, thì có xem chị ấy có đủ lòng thương không. Nhưng mà đợt trước thì em cũng đã dùng cách đấy rồi. Trước thì cũng đã bảo là không có nhà, đi lang thang đi đâu ai cũng đuổi, nên là cô ta mới thương, mới cho em vào ở. Bây giờ thì chắc phải là dùng cách khác để tạo một tình huống khác đi. Đúng đấy, bây giờ mình cứ ra đường ở này nọ, cái lúc đến tối thì không có chỗ ở thì mới nói với chị đấy như thế, thì chị đấy chắc cũng chưa cho ở, bởi vì chị đấy bây giờ có anh Tư thì chị vào ở nó cảm thấy chị đấy nó sẽ rất là thấy buồn phiền hay là thế nào đó.
Sáng nay dậy thấy đói. Không có ai nấu cho mình ăn. Mà hôm kia mình đuổi cái đứa kia đi. Giờ không ai hộ mình nấu giờ không ai hộ nấu ấy cho mình ăn. Từ nọ đến giờ toàn mình dậy rồi có cái đứa kia nấu cho ăn, không cần phải động tay động chân gì hết. Và hôm qua mình đuổi nó đi rồi. Giờ không ai làm việc nhà. Mình cũng thấy thiếu nhỉ. Mà chả nhẽ giờ này mình phải tự làm à? Từ trước đến giờ nó về nó toàn việc nhà toàn nó làm hết mà. Giờ này bảo mình khác làm, mình thấy lười làm lắm. Mệt. Mà cũng may đuổi cô ta đi không sợ cô ta nó phát hiện bí mật của mình. Mà mình thấy mình đuổi cô ta đi, mình hơi thương cô ta đấy. Không biết cô ta nó đuổi nó đi, không biết cô ta có tìm được chỗ ở hay không ấy. Không biết cô ta phải đi ở chỗ nào nữa đây. Mà thôi, mình đã nỡ đuổi cô ta đi rồi, kệ cô ta thôi. Cô ta sống đâu thì sống đâu, ở đâu thì ở đâu, không quan tâm nữa, mệt lắm rồi. Mà chả nhẽ giờ này việc nhà là mình phải làm à? Mà thôi không được, mình phải đi gọi anh Tư dậy hộ mình làm được. Anh Tư ơi, sáng rồi dậy đi. Dậy em ơi. Anh dậy đi ra kia lấy cái chổi về quét nhà đi, nhà bẩn lắm rồi. Đi. Làm thử cái gì khác thì mình không có hiệu quả. Mà chỉ cần một thứ bé bé nhỏ nhỏ này thôi mà khiến cho anh Tư nó nghe lời mình, mà anh đấy mê mẩn mình như thế mà mình cũng cảm thấy vui thật ấy. Anh đi quét nhà đi, anh quét từ trong kia ra ngoài cho em nhé. Đi quét nhà đi. Đã ạ. Thế thì cháu có cách này, ông xem có được không nhé. Đây, cho nó nhỏ. Đấy, cách của cháu như thế này, ông xem có được không? Vâng, như thế cháu nói như thế thì bác cũng nghe được đấy. Là thế để cho bác hai bố con chỉ cách Về thử xem nhé. của cháu như thế. Bác với chị thì cháu với anh Tuyên thì cũng đang điều tra và đã có bằng chứng rồi. Rồi chúng cháu
một ngày nào đó chúng cháu sẽ bắt thôi, nhưng mà bây giờ bắt chị kia thôi, nhưng mà bây giờ là bắt là sợ chị ấy đang điều khiển anh Tư, là như thế là thì bắt sợ sợ chị ấy nó không nhận tội, với lại sợ nó không hóa giải được cho anh Tư trở lại bình thường như trước. Thì bây giờ chúng cháu vẫn phải chờ thêm. Giờ gia đình cứ yên tâm đi, con cháu cũng đang theo dõi mà thấy chị ấy cũng không làm hại gì đến anh Tư đâu, nên là chúng cháu vẫn theo dõi chặt chẽ, nên là gia đình cứ yên tâm đi. Chúng cháu thì chờ là chị đi vào được đấy để theo dõi là chị ấy điều khiển anh Tư như thế nào, làm như thế nào chúng cháu bắt về chị đấy thì chị ấy mới không chối được tôi. Chúng cháu sẽ theo dõi chặt chẽ để xác minh chính xác là chị đấy làm cái tội gì, làm cho anh Tư là điều khiển anh Tư như thế nào để rõ ràng hơn. Thì bây giờ em cũng muốn vào với tiếp cận mà xem cách cô ta điều khiển, lại cách cô ta hóa giải cho anh Tư để cho anh ấy tỉnh lại, để anh ấy về. Hôm trước giờ anh ấy như thế thì dù có đưa anh ấy về nhà thì nếu mà anh ấy không tỉnh lại thì sợ một ngày nào đó thì anh ấy lại bỏ đi tìm cô gái kia. Em đang nghĩ như thế là những gì bàn để cho anh. Đúng rồi, chị nghĩ như thế là chính chắn đấy. Hợp lý. Bây giờ bác cũng nói, bác cũng lên đây là cũng bảo các cháu như thế, bây giờ tức là để tìm cách khác, xong rồi là cho đấy tìm cách khác để cho con dâu nó lại đi sang bên đấy. Để một thời gian nào xem nó khôi phục như thế nào thì với các cháu dự bàn với cái cách để cho đứa cháu kia cháu gái kia nó hóa giải xong, tức là các cháu cũng được công an cũng phải bác. Trước mắt bây giờ là bác với chị về cứ làm theo cái cách của cháu lúc nãy cháu bảo đấy. Vâng. Để xem chị đấy nó có bị làm sao mà rủ rỗ được anh Tư rồi đấy, mà là còn điều khiển được anh Tư nữa. Thôi cho anh để quét một tí xong rồi và anh để đi nấu đồ ăn cho mình. Bác ạ, với chị ạ, thì bây giờ cháu điều tra thì đúng là cô gái này có một cái phương pháp này cổ truyền ngày xưa hay sao, là thế nào mới điều khiển được anh Tư. Thì bây giờ phải làm thế nào để mà cô gái này hóa giải được anh Tư trở lại bình thường, chứ không thì sợ sau này anh Tư lại về, anh Tư lại bỏ nhà đi như bây giờ thì rất là khó. Nên hai bác cứ chị phải đi vào nhà điều tra rõ ràng mà thì mới yên tâm được.
cháu ạ, nấu bác cũng đi vào cái thời đấy nó cũng bảo tức là đấy hòa giải cho, nhưng mà hòa giải nhưng mà chưa được. Đấy, thầy đấy cũng bảo để mấy hôm một thời gian nào đó thì có thể mới hòa giải được. Rồi cái đứa kia thì là đấy nó hòa giải khó lắm mà đấy. Thế là đấy cũng bác cũng là đấy cũng bảo các cháu cũng là đấy, các cháu cũng hộ góp ý xong là để cho một thời gian nào nó thế là đấy cho con dâu lại tiếp tục lại đi vào trong đấy với chị ấy là để con để xem như thế nào. Thế là bác cũng lại đi thầy đấy xong là một thời gian nào lại cho thầy ấy nói lại tiếp. Lại tiếp. Bây giờ bác với chị cứ đi về sắp xếp đi. Chúng tôi cũng đã nắm được thế này rồi thì bây giờ chị cứ về xong là chuẩn bị với bác chuẩn bị cái kế mà lúc nãy cháu đã bảo đấy, cứ làm theo đấy xem nhé. Rồi thế thì bác cũng xin phép báo về rồi. Thế là có gì là để cháu cứ có thông tin mấy thì chúng lại lên để gặp với cháu. Thì bác xin cháu nhé. Giờ mình cũng ghi thông tin vào sổ, chờ anh quên về thì mình truyền đạt lại cho anh quên. Lúc nãy công an nó cũng bảo bố như thế rồi, bây giờ mình cứ từ từ xong mình về chứ là tìm cách là có ai cùng giúp mình. Mình thấy mệt choáng thế nhỉ. Mà lúc nãy thì bảo anh Tư nấu đồ ăn cho mình, anh đấy nấu ít quá. Giờ mình còn thấy đói rồi, chắc do mình bệnh cái bị phát này nên mất sức nhiều sao. Mà giờ này mệt lại nhớ đến cái cô giúp việc. Nếu mà còn nó ở đây thì tốt quá. Nhưng bây giờ hết thức ăn rồi, và nó đi chợ mua. Và nó đi chợ mua cho mình phải đỡ đi mua nữa. Mình đã đỡ đuổi nó rồi thì thôi. Mà cũng mệt thật đấy. Bao nhiêu thứ mình khác làm hết thế này. Mà giờ mình bảo anh Tư đi chợ thì anh Tư không đi được. Mà mình không đi thì chợ thế đi xa quá. Mà hôm nay mình thấy trong người mình mệt. Sao mà đi đến chợ được đây? Rồi đây lại nhớ đến cái cô giúp việc. Còn nó ở đây thì tốt quá. Mà thôi, giờ này mình sang bên kia mà anh Tư hộ mình bóp tí vai. Rồi mình khỏe lại. Mình xuống mấy cái quán đấy mua mình gói mì tôm về để ăn tạm thôi.
vai cho em đi. Mà cũng may có anh Tư hộ đầu vai cho nên là đỡ mệt, mà có cái cô giúp việc kia chắc tốt hơn đấy. Mấy việc đấy là cho nó làm cho anh Tư đỡ mệt, chứ như bây giờ bắt anh Tư đỡ đến này nó mệt cho anh đấy quá. Thôi anh Tư dùng đi. Mà cảm thấy hôm nay con người mình nó mệt kiểu gì ấy. Người mình nó đã thấy nặng người rồi à. Chả biết tất cả kiểu gì nữa, nó có thấy mệt rồi nặng người. Mà thôi, chắc mình phải lên giường nằm nghỉ một chút đã. Cả người cảm thấy mệt thế này. Anh Tư ngồi đây anh Tư. Bây giờ mới được chuyển ra làm công trình khu này. Khu này thì cũng gần khu chỗ thứ tư thôi. Chắc là mấy hôm có thời gian rảnh thì mình sẽ đi gần đấy để thăm gia đình. Cũng thời gian khá lâu rồi mình đi làm, trong khi chưa có thời gian về thăm anh chị. Hồi đây nghỉ tí đã, hoặc tí đi tiếp đã. Gia đình bên công an có việc gì? Có ý việc rồi đứa con Tư ấy. Thế anh Tư làm sao? Anh ấy bị do khi anh ấy bị mất tích, nhưng mà điều tra được là bây giờ anh ấy đang ở với một cô gái, nhưng mà chị tìm công an để tìm cách biết. Anh Tư bị mất tích đó. Vâng. Bây giờ là tìm thấy rồi. Thấy Nó rồi. đi theo là cái đứa con gái nó dẫn nó đi theo. Thế thì bây giờ lên tình hình tìm thấy anh đấy thế này thì đưa anh ấy về chưa? Chưa. Anh ấy chưa về đâu. Bây giờ anh ấy đang ở với một cô gái, nhưng mà không biết là cô gái kia nó gì đi trốn thoát thì việc của anh ấy cô gái đấy cứ ở đấy thôi. Trước chị cũng đi tìm gặp rồi, đưa anh ấy không về, nên là bây giờ cái cô gái kia lại đưa anh Tư đi ở một ngôi nhà khác, nên là chị mới phải đi tìm công an để hộ đưa anh ấy về ấy. Thế thời gian qua thì em cũng với Loan thì cũng bận công việc nhiều quá, em cũng làm công trình ở xa ấy, thì mấy hôm nay mới được chuyển làm công trình ở gần ngoài kia kìa. Đấy thì hôm nay đang đi bộ đi xem khu vực này, xem phong cảnh như thế nào, mà tình cờ lại gặp với chị ở đây. Chị cũng không được nói với hai vợ chồng em ấy, vì chị nghĩ Loan nó đang bầu bì như thế, chị nói ra thì sợ tí em ấy lại lo lắng, nên là chị nghĩ em còn bận đi làm nữa nên là chị không nói. Em bảo thế bây giờ em làm việc ở gần đây à? Vâng, em làm công trình ở ngay ngoài kia thôi. Thì sau thì nhà có việc quan trọng như thế thì gia đình có phải thông báo cho bọn em để bọn em mới biết được. Vâng, thì chị cũng bận quá nên là cứ mãi nghĩ đến việc của anh ấy thôi, nên là chị cũng quên, cũng không được bảo. Thế con ạ, nãy công an nó nói như thế thì mình bảo cổng trường ấy.
có việc gì thì bác? Và lúc nãy công an cũng nói chuyện, tức là đấy nó cũng bảo tôi, tức là bảo hộ anh em là hộ tìm kiếm không để xem làm như thế nào thì nó hòa giải các thứ được, thì cái con tư thì nó mới về được, thì không thì công an là tức là bên bát, tức là tức là cái trả con gái kia là nó không hòa giải phát được cũng không được, tức là bây giờ cũng phải con gái kia để hòa giải phát được. Thế thì bây giờ là phải, nghĩa là bây giờ Trư đang bị cô gái kia nó dùng cái phương pháp thì đang điều khiển đấy, nhưng mà bây giờ đang cần cách để hóa giải mới đưa anh Trư về. Thì trước chị công an thì cũng bày cách cho chị cũng cải trang vào đấy để tiếp cận rồi, chị cũng đi tiếp cận ở đấy được một thời gian rồi, nhưng mà mấy hôm trước thì chị không biết là cô ta làm sao lại đuổi chị đi, nên là bây giờ mới hai bố con mới quay lên tìm công an để các anh công an hộ bày cách, nên là bây giờ làm cách nào để lại vào tiếp cận để vào ở đấy với cô gái kia. Nếu mà bây giờ gia đình có việc thế này thì mọi người không cần phải ngại đâu, bác cứ nói với cháu thì cháu sẽ thu xếp công việc để cháu phối hợp với gia đình để mà giúp đỡ, để mà có thể sớm đưa anh Tư quay về. Mà nếu mà em làm việc ở gần đây ấy, thì hay là em thu xếp xem xin nghỉ một ngày xong là giúp chị một ngày được không? Cái này được mà, cái này không sao đâu. Hay là lát nữa thì em về em sẽ xin phép cấp trên, xong là xin phép mai nghỉ một ngày để mà em đến cùng phối hợp với gia đình để mà triển khai cái kế hoạch như lúc nãy mọi người đã lên được chú công an chỉ bảo. Vâng, thế thì tốt quá. Chị đang nghĩ bảo là không biết đi tìm nhờ ai giúp đỡ, mà may mà hôm nay gặp được em ở đây thì có em giúp đỡ thì tốt rồi. Bây giờ mình nhờ trường giúp đỡ thế này thì tốt rồi bố ạ. Vâng, đấy bố cũng nghĩ cũng đúng như thế. Vì lúc nãy công an đã nói như thế thì hai bố con mình bảo đi tìm người khác tức là giúp đỡ thì nó rất là khó khăn. Vâng. Vâng, thế là bây giờ là gặp đứa cháu trường đây, cháu bảo tôi tức là cố gắng xin cấp trên, tức là để dành một thời gian nào đó là để giúp đỡ cho hai bố con là tốt. Thì bác với chị cứ yên tâm đi, em sẽ thu xếp công việc xong là để phối hợp với mọi người luôn. Vâng, thế thì mai em xin nghỉ xong là lên nhà chị nhé. Vâng. Lên nhà chị xong là mình bàn bạc kỹ, xong là mình đi vào tiếp cận với cô gái đấy xem. Vâng. Thế thì chúng chăm sự nhờ cháu là hộ bác là thế là bác cháu ngày mai thế là lên hộ cháu là của bác là cháu lên thúng sớm tí, xong là để bàn xong là với đứa con dâu nữa là đi tiếp cận nó như thế nào. Vâng. Thì mới biết được. Vâng. Thì mai cháu sẽ thu xếp công việc xong là cháu bắt xe cháu lên sớm. Vâng, vâng. Mà trước chị bảo là chị đã cải trang vào đấy để mà quan sát rồi, nhưng mà sao chị lại bị cô ta đuổi đi? Thì cũng do chị cũng nôn nóng quá, muốn tìm thu thập được bằng chứng này, nên là hôm đấy thì cô ta cho tiền chị đi chợ để mua thức ăn, nhưng mà chị nghĩ là chắc chắn là cô ta cho chị ra ngoài thì cô ta làm điều gì đấy, nên là chị mới quay về. Chị quay về thì mình để theo dõi, nhưng mà cô ta lại đóng cửa hết, cô ta đóng cửa kín hết, nên là chị cũng không có chỗ nào hở ấy. Có mỗi ở trên cái cửa bên trên kia hở một tí thì chị lấy cái ghế để trèo lên để mà quan sát xem bên trong như nào. Thì cái cửa kia cũng cao, nhưng mà cái chỗ kia cũng cao nữa, chị trèo cũng không quan sát được bên trong đâu, chỉ ở kia một tí một lúc thôi. Xong là cô ta tự nhiên cô ta mở cửa ra ấy, mở cửa ra xong là chị bị ngã ở ngay cái cửa, chị không kịp chạy trốn nên là cô ta đuổi chị đi. Nhưng mà lúc cô ta ra thì chị cũng giải thích rồi, cô ta hỏi là tại sao đi chợ lại đi mà lại đứng ở cửa, thì chị cũng giải thích là chị làm rơi tiền, không có tiền mua thức ăn, nên là sợ cô ta chửi nên là chị mới đứng ở ngoài cửa. Chị
chị nghĩ là cô ta thấy khó chịu vì chị làm rơi tiền hay là như thế nào nên là cô ta mới đuổi. Không biết là có bị lộ hay không nữa thì chị cũng chưa biết được rõ em ạ. Thế thì theo em ấy, chắc là lúc đấy là khả năng là cô ta đóng kín cửa, thế cô ta ở trong nhà cô ta đang làm cái điều gì đấy không muốn cho người ta biết. Đấy, nên là lúc cô ta mở cửa ra thì thấy chị đang ở ngoài thì cô ta khả năng sợ là cái bí mật của mình nó lộ ra ngoài ấy. Nên là cô ta mới xua đuổi chị đi, không cho chị ở đấy nữa. Chị cũng nghĩ như thế đấy. Thì cô ta thì cảnh giác cao lắm. Chị ở đấy một thời gian rồi, cô ta nói gì chị nghe đấy, bảo chị làm gì chị cũng làm rồi, nhưng mà cô ta rất là cảnh giác, lúc nào cũng đóng kín cửa thôi. Chỉ lúc nào mà cần quét dọn hay là làm gì thì cô ta mới gọi chị vào, mới mở cửa cho chị vào một lúc thôi, xong là cô ta lại đuổi chị ra ngoài rồi cho chị ở trong nhà đó. Thế thì là cô ta đã tự đi như thế này thì mình phải làm gì tạo được niềm tin cô ta mới có thể cho chị việc lại. Nên là phải làm được như thế. Trước thì có một hôm thì cô ta đi ra ngoài, bảo có việc đi ra ngoài ấy, thì cũng đi tầm một buổi mới về đấy, nhưng mà chị cũng quay về gọi hai bố con đi vào đấy định đưa anh Tư về nhà, nhưng mà không đưa được anh ấy về nhà vì anh ấy cứ ngồi ở trong nhà, ở trong giường thì anh ấy không chịu đi, mà người anh ấy cũng nặng lắm. Bố cũng nói, cũng khuyên anh ấy nhưng mà anh ấy không nghe, không nhận ra cả bố. Cũng bây giờ nói gì anh ấy cũng không biết, anh ấy cứ ngồi đấy thẫn thờ thôi. Nên là bây giờ chị muốn bày cách để lại vào đấy để tiếp cận, để quan sát xem là cách cô ta điều khiển anh Tư như thế nào, và với lại muốn học cách cô ta hóa giải, để cô ta có thể hóa giải cho anh Tư tỉnh, để anh Tư tự về nhà thôi. Chứ bây giờ anh ấy mà như thế thì mình đưa về nhà thì cũng vô ích. Sợ một ngày nào đó mà anh ấy lại không tỉnh lại, anh ấy lại đi tìm cô gái kia. Đấy, đúng đấy đó. Về cái hôm hai bố con lên, tức là cũng thấy đứa con Tư cũng ngồi ở cái giường đấy, thì hai bố con thì cầm ở bên những ở bên tay đát về, nhưng mà nó nặng lắm, em không đát được, nó nặng không kéo được, kéo ra hết sức nhưng mà không kéo được. Xong là tôi là với hai bố con đấy là cũng về thôi, là không kéo được nữa. Tôi là tí sợ đứa con dâu cũng bảo đâu chắc là bố đi về trước một tí, không tí sợ cái đứa con gái kia nó là về thì sợ nó lộ, thì tôi là cái bác cũng về trước một tí. Xong về đến nhà thì mới là không biết tìm cái gì, bác ấy ở nhà cũng thấy buồn cũng lo đến, nhưng mà bác lại đi tìm cái ông thầy cũng ở xa xa cơ. Đấy, mà tìm ông thầy đi hòa giải, giải xem có được không, nhưng mà thầy đấy bảo vẫn chưa giải được. Đấy, thầy đấy bảo cái đứa con gái đấy bảo ác quá, không muốn giải nổi. Ông thầy đấy nó bảo tôi thế là cứ từ từ để một thời gian nào nó ngắn đó thì thầy đấy nó sẽ tạo mọi điều kiện thì nó sẽ tác giải cho được. Không bảo thế thì cái lúc nữa nó thầy đấy nó giải cho được thì để cho đến con Tư thì mình đi đón thì nó mới biết thì nó mới về được. Không như thế này là nó còn bác đi hỏi nó còn không biết cả bác mà. Đấy, là hỏi thế nào bảo ôi bố đây, hỏi nó còn không biết, cứ thế mà cúi đầu đấy thôi. Cái trường thì gọi một cái tên là bố đây thì nó chạy về nó thưa rồi, nhưng mà sau nó bây giờ nó lại như thế này thì bác cũng rất khó nghĩ, không biết làm kiểu cách nào. Mà ở bên công an thì bố con cũng đề nghị công an rồi, công an với công an bên tỉnh bây giờ tuyên đấy thì nó cũng lên nhà nó cũng nói chuyện báo cáo cho nọ thế kia, là kiểu cách nọ kiểu cách kia kiểu thứ rồi, nhưng mà bây giờ là không biết lại tìm cái cách nào để cho hòa giải được thì cái đứa con thì mới về được. Thì cứ như thế này thì nó cũng khó lắm cháu ạ. Như thế này thì gia đình cứ phải bình tĩnh, để phải từ từ giải quyết mới được.
Giờ cô gái kia đã dùng cái phương pháp như thế thì mình cũng phải từ từ mình tìm cách nó hóa giải đó. Bây giờ mình nếu mà dựa vào các lực lượng chức năng thì đưa anh ấy về thì cũng được thôi, nhưng mà quan trọng là cái việc hóa giải của mình có làm được không. Đấy. Quan trọng là cái cô gái kia là nó về nó có nhận xong rồi nó hóa giải cho trở lại bình thường không, đấy thì quan trọng là cái điều đấy thôi. Thì hôm nay cháu cũng gặp bác với chị ở đây thì cũng biết được cái tình hình như thế này, thì cháu bây giờ cháu về thì cháu sẽ xin phép cấp trên để mà mai cháu nghỉ, rồi cháu sẽ bắt xe lên để mà phối hợp với gia đình. Mọi người cứ yên tâm nhé, không cần phải lo đâu. Vâng, thế thì cháu cố gắng giúp đỡ bác cái nhé. Vâng. Thì bác bây giờ bác già rồi, bác cứ ở nhà thôi, cũng chả nghĩ là thương đứa con như thế, nhưng mà cũng chả làm cái gì được. Nên là cũng nhờ anh em, là đấy anh em cũng thấy ngại, mình cũng thấy ngại không dám nhờ. Thế là để gặp cháu ở đây là thấy cháu ủng hộ bác được thì là bác rất cảm ơn cháu ấy. Thế này thì mai em cố gắng lên nhà chị xong là với chị để giúp chị một lần nhé. Gia đình cứ yên tâm, bây giờ mọi người cứ đi về đi. Vâng, thế thì bác cũng chăm sự nhà cháu là mai thế là lên sớm sớm một tí giúp hai bố con bác nhé. Vâng, mai cháu sẽ lên. Thế chị đi về nhé. Vâng, mọi người đi về đi. Thế thì bác đi về nhé. Vâng. Không ngờ một thời gian đi làm xa nhà này không lên thăm anh chị mà bây giờ gia đình lại xảy ra chuyện như thế này. Rồi bây giờ mình cũng biết chuyện như thế này rồi thì mình để xin phép cấp trên để mai nghỉ thì phối hợp với gia đình để giúp đỡ xem nào có được anh Tư được về không nữa.